Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình là Bio Makeup. Và bình thường ấy thì tôi sẽ quay khá là nhiều video makeup rồi. Tuy nhiên hôm nay sẽ là một chiếc video makeup dành cho beginner. Nhưng mà tại vì tranh thủ cái lúc mà tôi đang mọc cái mụn to mọi người, nên tôi phải quay một chiếc video để chia sẻ với mọi người về cái quickly makeup của tôi. Không phải ai cũng có thể dành được một ngày 1 đến 2 tiếng cả makeup. Và thực sự thì bản thân tôi như vậy nha mọi người. Tôi không thể nào mà ngồi cả ngày đợi kiểu để makeup được đâu. Tôi lười mọi người, tôi lười tẩy trang á. Vậy nên hôm nay tôi sẽ chia sẻ với mọi người một cái layout makeup tự nhiên, căng bóng, dễ làm, nhanh, và những người mới bắt đầu đều có thể làm được cái cách makeup này nhé. Cái layout makeup hàng ngày mà tôi làm thì nó rất là đơn giản, đó là không makeup. Ủa? Nhưng mà ấy, lúc mà soi gương mà tôi cảm thấy là nó cứ sai với cả kiểu thi thoảng có hệ hơi giật mình với mọi người. Phải makeup làm sao cho nó tươi tỉnh, rạng rỡ lên chứ, đúng không mọi người? Ok, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Thật ra ấy, thì tôi có thể skip qua bước foundation các thứ. Có một điều tôi quên không nói với mọi người những cái video trước á, đó chính là khi mà mọi người skip qua những cái bước foundation các thứ thì mọi người cần chú ý đến những cái kem lót. Tại vì cái kem lót nó sẽ hiệu chỉnh da của mọi người. Có một số loại kem lót sáng da, kiềm dầu này, hay là kiểu nó sẽ làm đều màu da, thì tùy vào cái tình trạng da của mọi người mà mọi người có thể sử dụng cái kem lót đấy nhé. Kem lót cũng là một bước rất là quan trọng, nó không phải là một cái thừa đâu mọi người. Tuy nhiên thì có một cái điểm trừ của kem lót là không phải là kem lót nào nó cũng mỏng nhẹ và nó mang lại một cái cảm giác tự nhiên ý. Thì cái này thì mọi người phải đi tìm thôi. Hôm nay thì tôi sẽ sử dụng một cái loại kem lót đến từ brand là brand Club từ Nhật Bản. Đây, mình sẽ cho mọi người xem. Tôi thấy thì đây là một cái loại kem lót nó sẽ phù hợp với bác nào mà có lỗ chân lông to, giống tôi, và cái phần da không đều màu. Thì các bác nên sử dụng những cái loại kem lót nó vừa cấp ẩm mà nó cũng vừa hiệu chỉnh màu da như thế này. Đó là màu hơi hồng hồng tím tím mọi người. Cũng sẽ làm cho da của mọi người sáng hơn. Cái sản phẩm này thì nó vừa là kem lót vừa là kem dưỡng luôn. Nó vừa cấp ẩm này, có một cái finish là fill cái lỗ chân lông này đúng không? Mình sẽ thoa nửa mặt cho mọi người coi nha. Và có một điểm mình rất là thích đấy là nó không bị ướt với bị bết ấy. Mọi người sẽ thấy là nó khá là ráo. Với những cái vùng lỗ chân lông to thì mọi người dùng tay á, mọi người xoay tròn như thế này để nó fill đầy cái lỗ chân lông, hoặc là mọi người có thể biết. Mọi người thấy kỳ diệu không ạ? Đây, nó vẫn đủ ẩm, nó vẫn hơi bóng nha. Cái độ bóng nó cao hơn so với ở bên này, nhưng mà nó vẫn đủ ẩm và nó vẫn ráo nha mọi người. Nó không hề bết luôn á, kỳ diệu mọi người. Thì cái packaging mình cũng thích nữa. Packaging kiểu hồng hồng kawaii này. Nó có cái phần ấy kem ra này hình trái tim mọi người. Cute xỉu luôn. Mình không phải bánh bèo quá nhưng mà mình còn thích về cái đấy luôn á. Hồi cấp 3 mình mà có cái này chắc mình mê lắm luôn. Đây là một trong những cái sản phẩm mà khi mọi người sử dụng thì mọi người không cần phải rửa mặt lại nhá. Tức là nó là kem dưỡng với là kem lót luôn ý. Rất là lành tính và an toàn nha. Ví dụ như có rễ cây thục quỳ thì nó sẽ làm cấp ẩm với là không làm bị bong chóc da này. Giờ mình sẽ bôi nốt bên này nha. Nó là dạng kem bình thường thôi. Mình sẽ dùng cushion nha, một chút cushion nha mọi người. Đây, khi mà mọi người dùng cái kem lót trước rồi á, đây mọi người sẽ chỉ đặt cho mình những cái điểm cái cushion như thế này. Đó, rồi bây giờ mọi người mới tan ra ấy. Những cái vùng mũi thì nó sẽ rất dễ trôi, thế nên là mọi người sẽ phải dập thật kỹ. Tức là trộm vía mà da nó đều màu với mọi người thì mọi người không cần thiết phải thành cushion, mọi người chỉ cần dùng che khuyết điểm thôi. Nhưng mọi người thấy là tôi vẫn có một vết bộ thâm đúng không? Thì bây giờ tôi sẽ xử lý bằng che khuyết điểm vào cái thâm. Mọi người nhớ là mọi người sẽ phải đánh vào đúng cái vùng. Đây, nó là đúng cái vùng mà chia cách hai màu á. Đó, một cái vùng tam giác nó sẽ che cái vùng rãnh cười. Cái che khuyết điểm mà mình đang dùng đây này, nó sẽ sáng hơn so với cả cái kem nền của mình một chút. Khi mà cái che khuyết điểm nó sáng hơn ấy, cái độ che phủ của nó không được tốt lắm đâu mọi người. Chỉ sử dụng những cái che khuyết điểm mà nó sáng hơn để đánh vào những cái vùng mà nó sáng ấy. Rồi bây giờ để che được cái này á thì chúng mình sẽ cần dùng một cái che khuyết điểm nó tối nha mọi người, tức là tiệp với cả màu da ấy, thì tùy vào cái tình trạng da của mọi người thôi. Tức là nếu mà mọi người đánh cái che khuyết điểm màu tối hơn thì nó sẽ che phủ tốt hơn rất là nhiều, vì mình muốn nó tự nhiên ấy. Thế nên mình sẽ dùng cái khối này để đánh mũi. Mình sẽ không đánh nhiều mà mọi người, chấm này. Mình sẽ chấm vào những cái vùng mình cần làm tối này. Đây là cách mình đánh mũi hàng ngày luôn. Nó vừa nhẹ. Mọi người nhớ lấy một cái góc của cái bông nhé.
chấm nó thôi nhé. Mình đã tạo xong khối rồi, bây giờ mới là cái bước quan trọng nha mọi người. Khi mà mọi người đã xong một cái lớp nền cơ bản rồi thì cái điều quan trọng là mọi người lựa chọn phấn phủ. Nếu mọi người lựa chọn phấn phủ dày quá nó sẽ trở thành một cái layout khác. Nhưng nếu mọi người lựa chọn một cái phấn phủ nó mỏng manh, mỏng tang, mong manh sương gió thì mọi người sẽ trở thành một cô gái mong manh tựa khói xương. Có thể nó sẽ fill hết những cái lỗ chân lông của mọi người nhưng mà nó không mang lại hiệu ứng tự nhiên. Đấy, ý của mình là như vậy á. Nhìn một gương mặt một phát các bạn 2K đến làm quen ý thì tôi xin phép là tôi chọn cái phấn phủ đến từ Nhật Bản ạ, Lux Subkin Powder. Mình không biết từ này có đúng không ạ, nhưng mà dễ thương lắm mọi người. Để nhìn packaging nè. Em ơi, thật sự là rất là dễ thương luôn đó. Không dễ thương, không có lấy tiền nha. Cái phấn phủ này ấy thì nó là phấn phủ dạng nén như thế này và nó không màu nha mọi người, nhìn thấy màu trắng nhưng không màu. Và nó sẽ cung cấp độ ẩm rất là tốt cho da. Thế nên là rất phù hợp vào cái mùa hanh khô, mùa này như thế này. Bình thường mọi người sẽ thấy là ở Nhật Bản sẽ sáng tạo ra những cái rất là wow ấy. Thì hôm nay tôi đã được trải nghiệm cái cảm giác đấy mọi người. Cái phấn phủ này là một trong những cái phấn phủ. Nhìn đi, trời ơi. Mọi người nhìn đi. Tức là nó rất là mịn đúng không? Nhưng nó không hề bị dày. Nó không hề làm cho cái lớp nền nó bị giả ấy. Thôi. Ok là nha. Mình sẽ phủ một nửa bên này cho mọi người. Tôi phải giới thiệu kỹ về cái này mới được, tại vì nó hay ho quá. Đây là một cái loại phấn phủ nó là dưỡng luôn á mọi người. Tức là nó không cần tẩy trang lại luôn á. Nó quá là hợp cho những buổi kiểu đi quẩy mất xác. Nói chung ấy thì cái thành phần của cái phấn phủ này đều là những cái thành phần rất là lành tính, bao gồm ngọc trai này, hoa cúc này, hạt mỡ các thứ. Chung nó là một loại dưỡng luôn đấy mọi người. Nó tạo cho mình một cái hiệu ứng xịn sò vãi ở trên mặt luôn. Mà nó còn không có màu. Nó còn thơm nữa mọi người. Tôi phải quay như thế này để cho mọi người xem được là cái độ mịn của da tôi nó như thế nào ấy. Mà các bác dùng cả năm không hết luôn các bác. Thế là mọi người có thể đánh cổ thoải mái. Hai cái sản phẩm này đến từ một nhà nha. Đấy là nhà Club của Nhật Bản. Thì mình sẽ để thông tin hai cái sản phẩm đặc biệt này ở bên dưới phần mô tả. Và mình nghĩ là mọi người rất nên thử hai cái sản phẩm này. Và đây là hai cái sản phẩm mà tôi nghĩ là sẽ là vào những cái sản phẩm yêu thích của tôi trong năm nay luôn á. Tôi nghĩ là các ông con trai cũng có thể mua tặng người yêu hai cái món này. Nhìn thì cũng rất là kawaii dễ thương. Thực sự nó rất là hiệu quả nha. Rất là hiệu quả so với những người, nhất là những bạn nào mới make up. Theo thì tôi sẽ đánh một chút khối. Tôi vẫn dùng khối của Too For School. Cái phấn kia nó làm cho kiểu gương mặt của tôi nó sáng hẳn lên ý. Mà nó không bị giấy ý, mọi người. Tiếp theo là má hồng mọi người. Hôm nay tôi sẽ dùng má hồng của Dior. Màu tôi dùng xinh lắm. Nó là một cái màu hồng hồng này này. Màu này là màu Coral, màu 004. Tôi sẽ đánh sát vào mắt một chút. Hôm nay tôi sẽ mix hai màu má hồng với mọi người. Cái thật đơn giản thôi. Một chút phần đuôi này. Như ngày trước tôi đã nói với mọi người rồi đấy. Chỗ nào thiếu thì mình thêm vào. Tôi từng kể hàng ngày rất là đơn giản như vậy. Tôi cũng không muốn nó bị đậm quá. Tôi là người không thích lông mày đậm. Tiếp theo thì tôi sẽ dùng cái màu má của Sunny Studio, Sunny Face màu Peach. Tôi có rất là nhiều màu má hồng xinh. Hôm nào tôi sẽ làm một chiếc video về má hồng cho mọi người. Tôi sẽ thêm một chút cái má hồng này lên trên mắt. Rồi tôi sẽ phủ lại một lớp phấn này để cho nó giữ được lâu ấy mọi người. Và nó không bị đậm quá. Tôi thì không thích mắt nó màu này quá. Tôi thích má hồng thôi. Bây giờ đến kẻ mắt, tôi sẽ dùng cái kẻ mắt màu nâu. Eyeliner nó hơi dày một xíu. Mọi người chỉ cần như mình kéo lên, đặt cọ lại, kéo vào, xong. Tôi có một cái cây nhũ Global Tail. Tôi sẽ đánh một chút ở phần bầu mắt. Không phải là phần đầu mắt nữa, phần chỗ hốc này mọi người. Đó. Mỗi một xíu thôi. Tiếp theo chúng ta cùng kẻ đuôi mắt.
Cái đôi mắt thì mọi người kể càng nhiều thì nó sẽ càng đẹp ấy. Và rất là có kinh nghiệm mọi người. Giờ mình sẽ cho mọi người biết 3 cái màu son mà mình cực kỳ yêu thích gần đây. Đầu tiên sẽ là màu My Treaty của MAC. Mình chuyên dùng màu này để làm son lót. Đây là một trong những cái màu bí mật của mình. Sẽ là mua của mọi người đầy lên ngay lập tức. Rồi, tiếp theo sẽ là một màu cũng rất yêu thích của mình là màu 213 của Perfect Diary. Đây là một cái phiên bản đặc biệt. Mắt nâu nha mọi người. Màu son này đẹp xỉu luôn. Ok, bây giờ thì mình sẽ chỉ lấy tóc nha. Took a chance on a good thing, yeah. Now I got you on my right wing. Making love like it's casual. And you text me in the morning, you're available. Am I dreaming?